mạnh quỳnh tiết lộ bí mật giấu kính với phi nhung nói về con người thật con gái cố nghệ sĩ gây xôn xao cách đây ít giờ ca sĩ tri phương trinh đã cùng con gái phi nhung là wendy phạm và ca sĩ mạnh quỳnh livestream để trò chuyện với khán giả và cung cấp thêm thông tin về đêm nhạc sắp tới tổ chức vì nữ ca sĩ quá cố wendy phạm tiết lộ lúc đầu con chỉ tính mở nhạc cho con hát chứ con không dám đứng trên sân khấu nhưng vì tri kêu con phải đứng lên sân khấu nên con ráng làm ngay lập tức Mạnh Quỳnh đã cổ vũ tinh thần cho cháu mình rằng con phải lên sân khấu hát mọi người mới thương con. Cùng lắm bữa đó chú sẽ đứng phía sau con như hồi xưa chú hát với mẹ con. Con gái Phi Nhung cười và đáp, thôi chú đứng trước con đi chứ còn sợ lắm. Nam ca sĩ lại trấn an và tiết lộ bí mật của mình và Phi Nhung khi còn song ca. Vậy đâu có hay, con phải đứng ngang với chú, chú sẽ vịnh eo con rồi khiêu khêu cũng như hát với mẹ con lúc trước. Quý thính giả cứ tưởng chú đứng sau mẹ con là ôm tình tứ nhưng không phải, tình tứ chỉ một phần thôi, thực chất là để nhắc tuôn. Không sao đâu con, con hát bằng hết khả năng của con thôi, biết đâu con hát hay thì mai mốt, chú và con song ca thì sao? Vợ cũ bằng Kiều cũng cho biết, Wendy Phạm rất có năng khiếu âm nhạc hệt như mẹ mình. Ngọc Anh khen Wendy rất nhiều, Ngọc Anh chỉ dạy cách mở khẩu hình, lấy hơi chỉ có mấy buổi ngắn ngủi thôi mà Wendy làm được hết. Những ca sĩ học trường lớp mà đôi khi cô giáo nói, nhưng các bạn vẫn có lúc chưa hiểu, vậy mà Wendy thông minh làm được mọi thứ. Chị nghĩ là Wendy cũng có năng khiếu, cháu nó chỉ sợ sân khấu nhưng sẽ mau vượt qua thôi. Mạnh Quỳnh cũng tán đồng và nói, con nhanh nhẹn nhạy bén là giống mẹ con, mẹ con rất thông minh, chỉ cần hát con một lần là bả vào ăn rơ ngay, ngon lành. Chú không bất ngờ khi chị Trizy nói con nhanh và thông minh giống như mẹ. Mạnh Quỳnh và Phi Nhung từ lâu là một cặp đôi tri kỷ cả trên sân khấu lẫn ngoài đời thật và nhận được nhiều tình cảm từ khán giả. Cả hai chính là cặp song ca nghĩ của dòng nhạc trữ tình quê hương và bolero hơn 20 năm qua. Được biết khi nghe tin Phi Nhung ra đi, Mạnh Quỳnh là một trong những người đau nhất. Chính vì vậy anh đã sáng tác nhiều ca khúc tưởng nhớ người bạn tri kỷ. Anh sáng tác khóc bạn đêm mưa, khúc tình buồn trong mưa.